Xin chào chị Hải Oanh. Chào Hồng Cư. Chúng ta lại gặp nhau vào một buổi sáng với những chủ đề của xã hội, của cuộc sống. Gần đây thôi chúng ta cũng được biết tới một cái câu chuyện của những cái người nghiện ở trại Đồng Nai và một cái vụ lộn xộn ở đấy. Với góc độ của chị Hải Oanh thì chị sẽ có rất nhiều những suy nghĩ, những tâm tư. Thật ra thì tạm gọi là cái vụ lộn xộn ở Đồng Nai ấy, nó không làm tôi ngạc nhiên. Vâng. Tất nhiên là nếu nó không xảy ra thì tốt hơn. Có lẽ là nó có mấy điều. Cái điều thứ nhất là chúng ta đều biết rằng là cái việc gọi là cai nghiện tập trung không mang lại những cái kết quả như là chúng ta mong muốn. Thế còn cái hiệu quả khác đấy là làm sao để người ta ra khỏi cái trung tâm đấy và người ta hòa nhập xã hội tốt hơn, thì có vẻ như là nó cũng không được như là chúng ta mong muốn. Bởi vì là một khi mà đã vào gọi là trung tâm cai nghiện thì người ta được dán nhãn là người nghiện. Và cái nhãn đấy nó sẽ đi theo người ta suốt cả cuộc đời. Tôi gặp nhiều trường hợp mà tôi thấy xót ruột lắm. Vâng. Và hơn nữa ở đây khi chị Oanh lại còn chỉ ra cho chúng tôi một điều rằng là chúng ta còn phải phân biệt giữa là những người nghiện và những người sử dụng ma túy. Có những người sử dụng ma túy thì chưa chắc đã phải là những người nghiện, đúng không ạ? Đúng thế. Đặc biệt là bây giờ ở Việt Nam mình thì đang có cùng tồn tại rất nhiều loại ma túy khác nhau. Thì trong đấy thì có những cái loại ma túy thì ít gây nghiện hơn. Ví dụ như ở Mỹ hay ở Úc hay ở châu Âu thì người ta ước tính là trong số tất cả những người mà có sử dụng ma túy chỉ khoảng 10% là nghiện thôi. Thế nghiện thì mới cần điều trị tích cực. Còn nếu như người ta sử dụng ma túy thì mình phải xem là cái động cơ sử dụng của người ta như thế nào. Ví dụ như là đi vũ trường, dùng thuốc lắc để mà cho nó vui. Thỉnh thoảng lâu lâu mới đi một lần thôi, không phải ngày nào cũng đi vũ trường. Vâng. Thế thì những cái người đấy thì người ta không nghiện. Và nhưng mà nếu như mà mình bắt người ta, mình đưa vào cùng với những người nghiện, Vâng. và người ta được phân loại, người ta được xếp thành là người nghiện, thì vô hình chung là người ta từ không nghiện, người ta sẽ thành nghiện. Vâng. Và cho dù người ta có không trở thành người nghiện thật đi chăng nữa, thì cái việc mà mình dán nhãn cho người ta thành người nghiện thì sẽ làm cho cuộc đời của người ta nó đi sang một cái hướng hoàn toàn khác. Tôi nghĩ là khi đả động đến câu chuyện này thì là điều mà thực sự là rất nhiều cái góc nhìn, rất nhiều những cái sự sợ hãi và những cái sự lo lắng ở góc độ của những người bình thường. Rất khó để đưa cho người ta phân biệt được rằng là con cái người ta đang là người nghiện hay sử dụng ma túy. Tôi cứ bị ám ảnh mãi vì một cái câu chuyện của một cái bà mẹ ở thành phố Hồ Chí Minh. Con trai mới học xong cấp 3, rất là đẹp trai, 18 tuổi. Thì bà phát hiện là cậu này là có tụ tập bạn bè hút cần sa. Thì bà ấy thì cũng nghĩ rằng là tôi chết rồi, thế là bây giờ thằng này là nghiện ma túy rồi. Vâng, là hỏng hoàn toàn là hỏng rồi, bây giờ phải chữa cho nó. Gia đình thuyết phục là thôi, bây giờ con đi cai đi. Thế và đi cai học về rồi thì mẹ sẽ cho tiền đi học đại học rồi vân vân các thứ này kia, hứa hẹn. Và đi gia đình viết đơn để xin cho đi cai tự nguyện. Vâng. Đầu tiên gia đình dự định là sẽ đi xin cai tự nguyện cho 3 tháng. Thì đi lên trung tâm thì trung tâm bảo rằng là ở đây chúng tôi không nhận 3 tháng, tối thiểu là phải 6 tháng. Thì thuyết phục là thôi cho nó đi 6 tháng. Nhưng mà chưa hết 6 tháng thì thành phố Hồ Chí Minh, lúc đấy là vào năm 2003, có cái chiến dịch tập trung cai nghiện. Tất cả những người nghiện ma túy ở thành phố Hồ Chí Minh là sẽ phải đi cai bắt buộc trong vòng 2 năm. Thì chưa hết 2 năm thì thành phố Hồ Chí Minh có cái chương trình là quản lý sau cai. Tức là sau khi cai nghiện 2 năm thì sẽ ở trong cái chương trình quản lý sau cai thêm 3 năm nữa. Thế và cái em bé đấy ở trong trung tâm thành ra là 5 năm. Và trong lúc thời gian mà 3 năm đấy thì chán nản, buồn bã và chơi ma túy ở trong trung tâm. Và bị thêm kỷ luật ở thêm 2 năm nữa. Khi mà tôi gặp cái bà mẹ đấy, hết 7 năm rồi, con vẫn chưa được ra. Và bà ấy vô cùng là đau khổ. Và trong lúc mà em bé ở đấy thì đã nhiễm HIV, rồi bị khớp từ một thanh niên 18 tuổi, khỏe mạnh. Thì cái câu chuyện đấy nó ám ảnh tôi suốt từ năm 2008 cho đến bây giờ khi mà tôi gặp cái bà mẹ đấy. Nó là một cái ví dụ đáng nhớ về cái việc là nhiều khi chúng ta cái sự thiếu hiểu biết, chúng ta đã đẩy những cái thanh niên trẻ, tương lai vẫn còn đang mở rộng ở trước mắt, vào trong một cái hoàn cảnh tuyệt vọng như vậy. Nên là cái việc mà phân biệt được giữa người sử dụng và người nghiện thì rất là quan trọng để có thể giúp được những cái người đấy. Người nghiện thì cần phải được điều trị, và điều trị chứ không phải là nhốt người ta lại.
Một người chưa nghiện thì chơi với đủ các loại bạn bè. Một người nghiện rồi thì bạn bè dần dần xa lánh, gia đình không tin tưởng nữa. Công việc thì từ chỗ đang đi làm có công ăn việc làm đàng hoàng thì có thể bỏ bê rồi thì vân vân. Thì mình phải đảo ngược lại toàn bộ cái quá trình đấy. Tức là vừa giải quyết cái vấn đề người ta lệ thuộc vào một cái chất và vừa phải giải quyết những cái vấn đề về xã hội và tâm lý vân vân có liên quan đến cái việc nghiện của người ta. Ít ai biết rằng nam diễn viên đình đám của loạt phim bom tấn Người sắt Robert Downey đã từng có quá khứ ngập chìm trong ma túy và tù tội. Cha anh, một con nghiện vô trách nhiệm đã cho anh thử cần sa ngay ở độ tuổi lên 6, một tình huống mà sau này ông cực kỳ hối hận. Vốn là con nhà nòi, Robert liên tiếp góp mặt trong nhiều dự án phim lớn từ khi còn rất trẻ. Một tương lai đầy ắp cơ hội tưởng như mở ra cho Robert, nhưng bóng tối của ma túy và tù tội lại dập tắt tất cả. Khoảng cuối thập niên 90, Robert vào tù ra tội như cơm bữa. Anh liên tiếp phạm những tội danh như tàng trữ sử dụng chất ma túy và cả sử dụng vũ khí trái phép. Năm 2001, Robert Downey đã bị loại khỏi bộ phim truyền hình Ali McBeal một cách đầy đáng tiếc vì tái nghiện. Chịu hết nổi, vợ cũ Deborah Falconer quyết định ly hôn. Nam diễn viên nổi tiếng lúc bấy giờ chỉ kiếm được 8 xu cho mỗi giờ cọ rửa các chảo bánh pizza trong khu bếp trại giam. Phải đến năm 2003, khi gặp người vợ hiện nay, nhà sản xuất Susan Levin, thì Robert mới đủ quyết tâm thay đổi, bởi Levin quả quyết rằng cô sẽ không bao giờ kết hôn nếu như anh không từ bỏ ma túy. Cũng trong năm này, Mel Gibson, người bạn thân của Robert, đã đứng ra cam đoan với nhà sản xuất phim The Singing Detectives bằng một hợp đồng bảo hiểm cho anh có cơ hội trở lại điện ảnh. Nhờ sự tin tưởng của đồng nghiệp và tình yêu của vợ, Robert đã tìm lại được chính mình và trở thành một ngôi sao vừa nổi tiếng vừa giàu có như hiện nay. Vậy thì có cách nào đó, có những cái sự hướng dẫn nào đấy từ những cái tổ chức mà giúp cho mọi người có thể bình tĩnh hơn, phân biệt được rõ ràng hơn và để tỉnh táo? Thực ra là ma túy ở Việt Nam thì sẵn có và rẻ. Vâng. Mặc dù là thật sự thì các lực lượng chức năng đã rất là cố gắng, nhưng mà ở trên toàn thế giới này, kể cả những nước mà xa cái khu vực sản xuất ma túy và những nước mà người ta giàu có nhất, người ta có đủ tất cả các tiền bạc để người ta làm các biện pháp để mà ngăn chặn, thì người ta vẫn còn có ma túy. Vâng. Cho nên là cái việc mà ma túy nó có mặt ở trong xã hội là đương nhiên. Bây giờ vấn đề là ứng xử với nó như thế nào. Tôi nghĩ rằng là các ông bố bà mẹ cần phải hiểu đúng. Tuổi trẻ thì nó là cái tuổi để khám phá, bọn nó sẽ thử nghiệm đủ các thứ. Trong đấy thử nghiệm cả những thứ nguy hiểm nữa. Người ta đã làm nghiên cứu rất nhiều để xem là cái điều gì mà để cho một số đứa nó sử dụng các cái chất gây nghiện. Cái điều kiện mà cái sự quan tâm của gia đình, cái sự kết nối của cái thanh niên đấy với xã hội là cái yếu tố bảo vệ quan trọng nhất. Tôi không muốn dùng từ quan tâm của gia đình, tại vì là nhiều khi gia đình quan tâm một cách không phù hợp thì lại đẩy con cái mình xa hơn. Nó không cảm thấy là nó được yêu thương, nó không cảm thấy là được chia sẻ, thì nó lại đi tìm đến với những cái thứ khác. Cái bản chất của con người, mà đặc biệt là của cái thanh niên đấy, là nó phải cảm thấy là nó kết nối được với ai đấy. Nếu nó không kết nối được với người thì nó sẽ kết nối với máy móc. Mà nếu mà nó lại không kết nối với máy móc, nó có thể kết nối với các cái chất gây nghiện. Nên là để mà dự phòng cho con cái không sử dụng ma túy thì bố mẹ cần phải quan tâm đến cái khía cạnh xã hội của con. Nó có bạn bè, nó có những cái niềm vui khác. Tôi nghĩ là cái dành thời gian cho con cái, trò chuyện với chúng nó để hiểu được tâm tư của những đứa trẻ thì điều mà tôi nghĩ là rất dễ làm thôi, nhưng mà dường như là bị cuộc sống nó cứ cuốn trôi chúng ta. Có một cái nữa, thông thường thì những ông bố bà mẹ Việt Nam thì tôi nghĩ là hay dùng từ cấm. Tức là khi mà chúng ta không giải quyết được vấn đề thì chúng ta sẽ dùng ngay một cái mệnh lệnh áp đặt từ cha mẹ là cấm. Ở Mỹ thì người ta đã dành ra rất là nhiều tiền, có chương trình nghiên cứu rất là lớn để dự phòng ma túy. Người ta đã thấy rằng là các cái chương trình mà nói rằng hãy nói không với ma túy, mang tính chất cấm đoán, thì càng làm cho giới trẻ tò mò hơn. Nguy cơ lại tìm đến ma túy lại càng cao hơn. Bởi vì bọn trẻ nó thế, nó phải đi tìm những cái thứ nó lạ lùng, nó đặc biệt, nó càng cấm, nguy càng hiểm. tò mò. Thế cho nên là cái việc là cung cấp thông tin đúng cho bọn nó là quan trọng. Tôi còn nhớ là có một ông chuyên gia quốc tế thì có nói với tôi là khi mà mình đem những người nghiện đấy vào một chỗ thì họ chỉ có một thứ chung thôi, đấy là ma túy. Tôi chỉ đưa ra một cái ví dụ như thế này. Thế khi mà chúng tôi làm can thiệp với những người mà
sử dụng heroin, tiêm trích heroin, thì chúng tôi tìm mọi người rất là dễ. Tức là nếu tôi chỉ cần xác định vài người mà có tiêm trích heroin mà đã từng đi các trung tâm cai nghiện về thì các bạn ấy biết hàng trăm người khác. Và họ chỉ chơi với nhau tại vì không ai chơi với họ. Thế nhưng mà hiện nay thì chúng tôi đang triển khai một cái chương trình mới là chương trình can thiệp với những người sử dụng ma túy trẻ. Thì đa số những bạn trẻ này từ 16 đến 24 thì là chưa bao giờ đi trung tâm cả. Thì các bạn ấy rất khó tìm nhau. Nhưng mà tôi nghĩ là sẽ có một câu hỏi, thế vậy thì chúng ta chẳng nghĩa là sẽ không có những trung tâm? Quan trọng là trung tâm như thế nào. Vâng. Việt Nam không phải là nước duy nhất có người sử dụng ma túy, đúng không ạ? Việt Nam không phải là nước duy nhất có người nghiện ma túy. Ta tính là ở Mỹ có khoảng 25 triệu người sử dụng ma túy. Trong đó có khoảng 2 triệu người là cần được điều trị. Nhưng người ta có trung tâm cai nghiện tập trung giống mình đâu. Các nước phương Tây cũng như vậy. Như vậy thì họ làm thế nào? Họ phân biệt được giữa sử dụng ma túy và nghiện ma túy. Họ giảm các cái tác hại của cái việc sử dụng ma túy để những người mà người ta còn đang sử dụng vì bất kỳ lý do gì, nghiện hay không nghiện, thì người ta không bị mắc các cái bệnh lâu dài như là HIV hay là viêm gan C, không bị chết vì là sốc ma túy. Thậm chí là ở Tây Âu ấy, là ở các cái vũ trường hay là những chỗ tập trung đông người ta biết là khi mà các bạn trẻ đến đây là có khả năng là sẽ sử dụng các cái loại ma túy. Các bạn ấy sẽ không biết là trong cái thứ mà các bạn ấy cho vào người ấy là có cái gì. Thậm chí người ta để đặt những cái quầy để người ta xét nghiệm. Tôi bảo đây anh chị chơi cái gì đưa đây tôi xét nghiệm cho để biết là trong này thật ra nó là chất gì. Tại vì là ở chợ đen ai kiểm nghiệm về chất lượng. Và để nói rằng là nếu dùng loại này thì có những cái nguy cơ như thế này. Và để dự phòng những cái nguy cơ đấy thì phải làm thế này thế kia. Và có một phần nữa mà tôi nghĩ nó cũng liên quan đến công tác tuyên truyền để khiến những cái người ở trong cộng đồng, những người bình thường vẫn có thể làm quen, làm bạn và có thể giúp đỡ được những cái người mà đang có nguy cơ nghiện hoặc là dính vào những cái chất kích thích như vậy. Trong số các chất gây nghiện thì rượu là cái chất gây nghiện thật ra là ảnh hưởng đến nhiều người nhất. Vâng. Và nguy hiểm nhất. Nhưng mà tại sao mọi người không sợ rượu? Tại vì là nó hợp pháp. Vâng. Bây giờ người ta lại còn coi trọng vấn đề là dự phòng các cái và giải quyết các cái hậu quả của rượu hơn là cả là ma túy nữa cơ, bởi vì rượu nó ảnh hưởng đến rất là nhiều người. Nếu mà nói đến cái tác động của rượu lên thần kinh trung ương thì nó cũng tương tự như là ma túy. Rượu là một cái nguyên nhân mà gây ra vô vàn nhiều các vấn đề về sức khỏe. Chưa nói đến tai nạn giao thông. Nghiện rượu cũng tồi tệ không kém gì là nghiện ma túy. Hiện nay thì cũng đang có các cái nỗ lực từ phía Bộ Lao động Thương binh Xã hội thì đang làm việc để xây dựng một cái chương trình đào tạo về tư vấn về điều trị nghiện, và một số trường đại học như là Đại học Y Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng thì cũng đang xây dựng cái chương trình để đào tạo cái đội ngũ về điều trị nghiện. Thì tôi hy vọng là trong những năm tới đây thì chúng ta sẽ thấy những cái sự thay đổi một cách căn bản trong cái việc là can thiệp cho những người sử dụng ma túy và những người nghiện. Nhiều phút cuối của chương trình thì tôi rất muốn được hỏi một câu, làm thế nào để chị có được cái cảm giác mà nó ổn khi mà phải tiếp xúc với người nghiện hoặc phải đối diện với những cái câu chuyện của họ? Thỉnh thoảng mọi người cũng hỏi là có ngại không, có sợ không, thì tôi không thấy sợ gì cả mà cũng không ngại gì cả, thấy bình thường. Đa số các bạn mà gọi là nghiện thì rất là có chiều sâu nội tâm. Các bạn ấy có rất nhiều các cái câu chuyện, có những cái suy nghĩ rất là sâu sắc. Phải nói là như vậy, trò chuyện với các bạn thì rất là thú vị. Mà đặc biệt là bởi vì là ít người lắng nghe câu chuyện của các bạn ấy. Cho nên là khi mà có người lắng nghe một cách chân thành thì đa số các bạn rất là sẵn sàng để trải lòng. Và các bạn ấy chính là những người mà đưa ra giải pháp. Và các bạn ấy chính là những người mà thực hiện gọi là quan trọng nhất. Thì một điều rất đơn giản là chính các bạn ấy hiểu rất rõ. Chính xác như thế. Vâng. Chẳng ai hiểu rõ cái người sử dụng ma túy hơn chính các bạn ấy cả. Vâng. Và chẳng ai biết rõ là cái gì là sẽ là có hiệu quả với các bạn ấy hơn các bạn ấy. Nên là tôi chỉ là cái người kết nối, người lắng nghe thôi. Vâng. Và gần nhất là những người thân trong gia đình, lắng nghe được con cái, lắng nghe được những cái tâm tư của những đứa trẻ hoặc của những cái người mà họ đang ở trong cái vướng mắc, họ có những cái nỗi niềm, thì có lẽ đấy là một cái liều thuốc đầu tiên tốt nhất để giúp cho những người mà có nguy cơ mắc phải những cái tệ nạn trong xã hội. Rất là cảm ơn chị Hải Oanh với những cái thông điệp mà tôi nghĩ là rất tươi sáng trong buổi sáng ngày hôm nay. Xin trân trọng cảm ơn chị. Và cảm ơn chị Hồng Cư.